the 2025 season comes to an end. Theo cái góc nhìn của mình thì trong năm 2025 thì các hoạt động diễn ra mình nghĩ là nó khá là tích cực. Mình đánh giá cao cái thứ ba là cái chỗ mà các bạn sinh hoạt khá là đều đặn và cái chất lượng khá là tốt. Còn ở các cái team thì mình thấy là cái phong trào thì không có phải là nổi trội lắm, trừ một số team thì có cái nhân sự dẫn dắt thì nó được duy trì, còn lại thì đa phần là sẽ bị giảm đi rất là nhiều. Trong năm 2025 thì điều khiến mình cảm thấy rất là vui và tự hào đấy là chứng kiến cái tinh thần sẵn sàng học hỏi, sẵn sàng chia sẻ kiến thức từ mọi người, và cái sự tiến bộ đấy không chỉ đến từ những cái con số mà là đến từ cái sự cởi mở, chia sẻ những cái điều mà mọi người đã làm tốt, chia sẻ cả những cái điều mà mọi người còn đang loay hoay học hỏi. Chính vì những cái chia sẻ rất là thật đấy thì đã giúp cho chúng ta tạo nên một cái môi trường kết nối lành mạnh và giúp mọi người có cơ hội học hỏi cùng nhau và lớn lên cùng nhau. Chắc là trong nửa cuối 2025 và đầu 2026 thì chắc là mọi người sẽ thấy là thông tin về cái sự thay đổi về thị trường, về AI nó đến rất là dồn dập, và cái tương lai của mình thì khá là bất định. Trong cái bối cảnh này thì kỹ năng mà giúp mình để đi xa, để thích nghi thì vẫn là cái học cách học. Thay mặt bộ phận NAL thì mình xin cảm ơn tất cả anh chị em đã cùng nhau nỗ lực cố gắng trong suốt năm 2025 vừa qua. Sang năm 2026 thì mình hy vọng rằng các bạn sẽ cùng nhau xây dựng một cái môi trường học tập tích cực, nơi mà việc học trở thành một phần tự nhiên trong cuộc sống của chúng ta.